Với gần 500 hạng mục công trình chủ yếu làm từ gỗ, thì có một mối nguy hiển nhiên mà quần thể di tích Cố đô Huế phải đối mặt, đó là loài muối. Với kích thước nhỏ bé của loài vật này thì có lẽ là cũng không nhiều người nghĩ là việc đối phó với chúng lại gian nan, đúng không ạ? Thực tế là người ta đã phải khoan và bơm hóa chất vào công trình mà vẫn không diệt được tận gốc loài muối. Tuy nhiên gần đây có một công nghệ của Nhật Bản được gọi là X-Term đang đem lại nhiều hy vọng hơn. Công nghệ này làm cho loài muối mất khả năng sinh sản và tự chết. Thay vì phun các hóa chất trực tiếp vào các tổ mối, những kỹ thuật viên chống mối chỉ cần đặt những chiếc hộp bã Sturm vào các vị trí đã xác định. Đây là công nghệ mới vừa phát huy hiệu quả diệt mối, vừa đảm bảo kết cấu lâu bền của di tích. Chất điều hòa sinh trưởng côn trùng này nó làm cho cái con mối này không có tổng hợp được cái tinh, cái lớp vỏ bao ngoài, nó làm cho con mối teo dần và chết. Sau khi dùng radar dò sóng mối, bã Sturm được đặt ở những điểm mối tập trung đông nhất. Theo đó, những hộp đựng thức ăn có chứa 1% là thuốc điều hòa sinh trưởng côn trùng, làm côn trùng mất khả năng sinh sản và tự chết. Sau khi ăn bã, chỉ sau 3 đến 4 tuần, tổ mối cơ bản bị tiêu diệt. Không ảnh hưởng đến môi trường xung quanh, không ảnh hưởng đến khách tham quan du lịch, không ảnh hưởng đến những người mà thực hiện bảo quản trùng tu ở trong này. Bởi vì cái hóa chất mà sử dụng để mà diệt tổ mối theo quy trình này thì nó cực nhỏ, 1% thôi. Nó ăn tàn phá và làm cho cái công trình bị rộng, bị giảm cái sức chịu tải cũng như bị hư hỏng các kết cấu và giảm đi cái tuổi thọ của công trình. Cho nên cái việc chống mối đối với các cái công trình di tích thì đa số là bằng gỗ, nó chiếm tỷ trọng khoảng từ 40 đến 50% cái giá trị của công trình. Cho nên việc chống mối là hết sức cần thiết. Bảo vệ công trình khỏi bị mối phá hoại bằng công nghệ STERM đang được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế áp dụng ở nhiều điểm di tích. Ngoài những nơi có tổ mối, hiện bã STERM còn được đặt xung quanh nhiều công trình kiến trúc, tiêu diệt trước khi chúng xâm nhập gây nguy hiểm cho công trình. Song song với việc trùng tu, thì việc chống xuống cấp đang là vấn đề quan trọng đối với quần thể di tích Cố đô Huế. Và việc ứng dụng công nghệ bã sinh học chống mối STERM đã góp phần bảo tồn những kiến trúc có giá trị để được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Những cái nỗ lực để bảo vệ những cái kiến trúc như là quần thể di tích Cố đô Huế nó không chỉ là bảo vệ tài sản của lịch sử mà còn là bảo vệ những cái giá trị văn hóa của đất nước nữa, đúng không? Bởi vì thật là đáng buồn nếu như một ngày nào đó mà chúng ta không còn được nhìn thấy những cái kiến trúc độc đáo như vậy để có thể tìm hiểu về những về cái quá khứ, cái nguồn gốc của mình, mà thay vào đó là những tòa nhà bê tông cốt thép.